Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ tiếp cái món làm từ bánh tráng nè. Bánh đúc làm từ bánh tráng, đơn giản, không có cần pha bột, quấy bột gì hết trơn á. Nhanh gọn lẹ, tiện lợi, phát hiện ra cái món này thì ngon khỏi chê luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Bánh đúc nước cốt dừa làm từ bánh tráng dẻo nhúng nước. Đầu tiên là mình chuẩn bị bánh tráng. Đây là cái loại bánh tráng dẻo nha, bánh tráng lạc dẻo. Bánh này thì thành phần chủ yếu là làm từ bột năng hay là cái bột của củ khoai mì á, nên là nó sẽ dẻo và nó ngon hơn. Còn bên đây là cái loại bánh tráng mặn cuốn bì của Trà Vinh. Đây là cái loại bánh tráng mà làm từ gạo là nhiều. Còn cái bột năng thì chủ yếu là nó pha theo ít ít thôi. Nên cái bánh này mình kết hợp vô cái bánh đúc của mình, nó sẽ có độ dai nhưng mà dai dẻo, dai mềm, không có quá cứng. Nếu các bạn làm từ cái bánh tráng kia không thì nó sẽ hơi dai nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nó ra hai loại luôn, một lớp này một lớp kia nha. Còn thích dai nhiều hơn thì các bạn cũng có thể làm cái này không cũng được nữa, tùy ý. Chút mình ngâm với nước cốt dừa thì cái bánh của mình nó sẽ dẻo, nó sẽ béo giống như bánh đúc vậy đó. Tùy theo cái bánh, cái khuôn bao nhiêu thì các bạn dùng cái khuôn để mà mình cho vô cho nó vừa vậy nè. Nếu mà loại cái bánh nhỏ thì dùng khuôn nhỏ. Rồi bây giờ mình sẽ để vô ha. Một lớp ở bên dưới là cái bánh tráng lạc dẻo. Còn này là nước cốt dừa nè, cứ cho vô từ từ. Nước cốt này thì các bạn không chính xác đâu, mình cho nhiều quá thì bánh của mình nó mềm nhiều. Một lớp bánh tráng lạc, một lớp bánh tráng dẻo. Đè đè nó xuống vậy nè, để cho nó thấm hết nước cốt dừa. Rồi tiếp theo là một lớp bánh tráng dẻo. Mình làm lớp này lớp kia vậy nó mới ngon, nó mới mềm dẻo giống như bánh đúc thiệt. Còn các bạn làm một cái loại bánh kia không là sợ nó dai lắm, nó dai giống như bánh đúc vậy đó. Đè đè nó xuống nha, cho nó thấm nước cốt dừa. Nước cốt phải hơi béo béo đó, nó mới ngon. Nó thấm vào bánh tráng thì nó nở ra giống như là mình làm từ bột. Tiện lợi, nhanh gọn lẹ luôn. Phát hiện ra cái món này mình làm thử thấy ngon, ăn không có thua gì làm bằng bột, mà nó không có bị cực công. Đè đè nó xuống nha, cho nó thấm đều hết. Cái bánh tráng này nó cũng thấm nhiều nước lắm á. Nếu mà các bạn thích cho nó dai nhiều thì mình cho cái lớp nước cốt dừa ít ít thôi. Còn thích cho nó dai ít ít, dai mà dai dẻo, dai mềm thì mình cứ cho đại nước cốt nhiều nhiều cho nó thấm ướt hết luôn. Thì cái phần bánh tráng này có thể bấm vào góc trái video mình để link sản phẩm, chọn mua ủng hộ mình ha. Cuối cùng này nè, vẫn đè xuống cho nó sát sát xuống luôn. Nước cốt dừa vậy là mình thấy nó vừa đủ rồi đó, nó thấm đều hết cái bánh. Rồi các bạn sẽ cho vào trong nồi nha, mình bắt sẵn nước sôi đi. Rồi sẽ hấp khoảng 10 phút tính từ lúc nước sôi nha, cho bánh tráng nó thấm đều hết nước cốt dừa, nó mềm ra. Quay qua đây thì mình chuẩn bị củ sắn cắt nhỏ nhỏ ra để làm phần nhân ăn cùng với bánh mặn. Cắt sợi sợi trước một cái, rồi xong cái mình cắt hạt lựu lại. Củ sắn này mình dùng có nửa cái thôi nha, cùng với nửa củ cà rốt luôn, cũng cắt hạt lựu luôn. Cho dầu ăn vào trong chảo, rồi cái mình cho hành tây nửa củ, cắt hạt lựu vô, xào cho hành nó dậy mùi thơm lên. Rồi tiếp theo là mình cho nửa chén thịt heo xay, xào với lửa lớn nha, cho thịt nó săn, nó rời ra. Phần nhân làm cũng đơn giản thích tôm khô thì ngâm mềm cho vô xào, hoặc là tép băm băm cho vô cũng ngon. Còn làm đơn giản hơn thì chỉ cần thịt heo, củ sắn và cà rốt là được rồi. Củ sắn và cà rốt thì nó ngọt ngon, kết hợp với thịt nữa ăn nó không có ngán. Vô phần nhân bánh ướt hay là bánh mặn, bánh cuốn gì cũng ngon. Nêm vào muỗng canh dầu hào, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường. Cuối cùng là chút xíu tiêu xay cho phần nhân nó dậy mùi thơm. Xóc đều lên nữa, để lửa vừa vừa cho củ sắn nó chín một chút nha. Cuối cùng nữa là cho hành lá vô, rồi tắt bếp. Quay trở lại, mình hấp được 10 phút, bây giờ nó chín này. Bánh tráng đã chín sẵn, mình chủ yếu là hấp cho nó thấm nước cốt dừa để cho nó mềm ra là ngon. Chờ cho khuôn bánh nguội thì mình hãy cắt nha, nó mới dễ.
chứ nó còn cứng mà nó hơi mềm, cắt nó dễ bị bể á, nó nguội á, nó dai hơn. Mình cắt ra sợi vậy nè. Rồi bây giờ xắt nhỏ ra. Ngon lắm. Nước cốt dừa mình cho vô á, thấy cái bánh nó bóng mềm ngon. Còn nếu không thích nước cốt dừa, các bạn làm cái kiểu này á, mình cho nước lá dứa vô. Chỉ là bánh tráng lạc không, dẻo lạc thì mình cho nước lá dứa vô, cắt ra giống y như bánh đúc gần lá dứa vậy đó. Nó dai sực luôn. Còn cái kiểu này thì nó sẽ hơi mềm, dai mềm béo nước cốt dừa. Cắt mình sắp ra dĩa nè. Nhìn ngon rồi đó. Dai, ngon hơn so với là mình làm bằng cái bột gạo không. Tại vì cái bánh tráng này chủ yếu là người ta làm bột năng, nên là kết hợp với bột năng và bột gạo nó dai. Nước mắm thì mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường, 2 nước sôi, chút xíu chanh, thêm tỏi ớt băm. Vậy là đã xong rồi đó. Múc nhân lên, làm gọn gàng. 10 phút hấp bánh tráng, cho ra cái khuôn bánh đúc mặn, thêm chút xíu xào nhân nữa, giá trộn cho lên trên. Vậy là đã hoàn thành xong cái món bánh đúc mặn miền Tây với nước cốt dừa. Nhìn thoáng qua không hề biết được đây là bánh tráng. Các bạn làm xong đi rồi hỏi người nhà nha, không hề phát hiện luôn. Chỉ tưởng là mình làm bằng bột không á, mà nó lại đơn giản mà ngon. Làm nhanh gọn lẹ, làm bột phải pha bột, xong rồi các bạn phải hấp từng lớp á. Còn này mình làm vậy á, để sẵn vô mình hấp luôn. Nhưng á thì ngọt ngọt thơm thơm, có củ thì ăn nó không ngán nữa. Chan thêm nước mắm chua ngọt vô là hết bài luôn. Thơm, ngon, ngọt, dai. Có giá trộn vô nữa, một ít rau thơm rồi nữa ha. Lớp màu trắng trắng chính là nước cốt dừa đó các bạn, nó bám vào trong bánh tráng đó. Nó nở ra thì nó béo, nó ngon. Còn làm không có nước cốt dừa thì nó sẽ không ra cái bánh đúc nha. Chan thêm nước mắm lên nè. Có nước cốt dừa là nó có cái mùi thơm của bánh đúc mặn rồi đó. Còn không có nước cốt dừa thì các bạn ăn từng lớp á, nó sẽ cảm nhận được là bánh ướt. Bánh ướt hay là bánh cuốn á. Rồi bây giờ mình cùng thử nha. Mời các bạn cùng thưởng thức món bánh mặn kiểu biến tấu của mình nè. Bánh mặn miền Tây, chan nước mắm. Nhìn thôi là đã thèm rồi đó. Các bạn làm thử đi ha. Mua 2 loại bánh tráng về làm, hoặc là 1 loại cũng được, nó sẽ hơi dai một chút thôi. Còn 2 loại á, thì nó ngon hơn. Và bây giờ á, thì mình chúc các bạn ai cũng có được món bánh đúc mặn ngon, chỉ với ít phút ngay tại nhà thưởng thức ha. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.